Rồi, để tiếp theo thì mình sẽ làm một cái video về giới thiệu với các bạn về biến áp nhé. Cái biến áp để cấp nguồn cho những thiết bị ấy, thì thông thường là người ta sẽ dùng có hai loại. Thực ra nó không phải là hai loại đâu mà nó có nhiều loại. Thế nhưng mà cái loại chính mà hay dùng ấy thì nó sẽ chỉ có hai loại chính. Đấy là một là cái dạng như là nguồn sung này, nguồn sung thì nó sẽ bao gồm có biến áp sung và mạch điện tử để nó tạo thành cái nguồn sung. Thế còn một cái thứ hai là nguồn biến áp đấy, nguồn biến áp thì đây là đối với những nguồn này là cái nguồn nó có cách ni, tức là nó cách ni giữa cái điện áp xoay chiều. Ví dụ như nguồn sung này nhá, thì cách ni cái điện áp xoay chiều ở đầu vào và cái đầu ra này nó đưa ra, ví dụ như cái điện áp 12V 24V thì nó cách ni, tức là nó không dùng cái mát chung ấy, thì lúc đấy là các bạn sờ cái đầu ra này nó sẽ không bị giật. Còn cái dạng mà các bạn dùng dạng như tụ này, đây tụ thì thực tế là mình cũng có thể là hạ áp, đúng không? Các bạn có thể hạ áp bằng tụ này, hạ áp bằng trở này, hạ áp bằng nhiều cái phương án khác đấy, thì có thể là mình vẫn lấy ra cái điện áp mong muốn. Tuy nhiên là dùng điện trở này hoặc dùng tụ này thì đều bị điện giật nhé các bạn nhé. Đấy, đều các khi các bạn sờ vào nó đều bị điện giật, thì người ta gọi là cái đấy là không cách ni. Vậy là an toàn ở đây thì mình chỉ nói đến hai loại nguồn, một là dạng nguồn sung, hai là dạng nguồn biến áp. Thì hai cái dạng đấy là cái dạng mà phổ biến. Cái biến áp này thì đến bây giờ là thỉnh thoảng là có những máy người ta vẫn dùng cái biến áp này nhá, bởi vì thằng biến áp này nó cũng có những cái ưu điểm riêng. Thứ nhất là nó khó hỏng, mà những cái thằng này mà có hỏng thì cũng rất dễ sửa. Thế còn như cái nguồn sung này các bạn thấy là nó rất nhiều linh kiện này, thì cái nguồn này ấy thì nó lại dễ hỏng hơn, và khi hỏng ấy thì lại đòi hỏi phải cái người phải có hiểu biết thì mình mới có thể là sửa được ở trên cái này. Bởi ví dụ như trên này nó có khoảng 100-200 con linh kiện chẳng hạn, nó chỉ chết một hoặc hai con thôi là coi như cái mạch này nó không chạy đấy, thì mà sửa chữa thì rất là khó. Thế còn đối với cái mạch cái nguồn biến áp này thì rất dễ sửa. Rồi, cái đầu tiên thì để đi vào đây mình xác định là ví dụ như khi mình có một cái biến áp, là cái biến áp như này, mình muốn biết là đâu là nguồn cấp và đâu là sơ cấp, đâu là thứ cấp. Bởi vì cái nguyên tắc của biến áp thì nó sẽ có hai hoặc nhiều cuộn dây. Đây ví dụ như là mình vẽ nhá, cái biến áp này đấy, nó sẽ trích ra đây một cuộn này, trích đây một cuộn nữa này đấy, thì đầu này là cái đầu ngoài cùng này, cuộn này đây là 220V này. Thế còn nếu mà chạy 110 thì có thể là nó chỉ dùng một cuộn thôi, và từ đây đến đây là 110V. Bởi vì ví dụ như là dùng cho cái hệ của Nhật ấy, thì nó có thể nó chỉ dùng một cuộn này thôi, hoặc là nếu mà dùng cái 220 thì nó sẽ là dùng cả hai cuộn này đấy. Thế sau đấy là nó sẽ còn có một cái loại sắt ở giữa, đúng không? Cái khung sắt này, đây khung sắt, cái này là khung sắt đặt luôn nhá, Ferrit đấy. Thế xong bắt đầu nó sẽ đưa ra những cuộn dây đầu ra, có thể lấy được rất nhiều mức điện áp đầu ra đấy. Ví dụ như là cái này các bạn có thể lấy được ra là, ví dụ là mình lấy không ở đây chẳng hạn, 0V ở đây chẳng hạn, thì từ đây đến đây là 3V chẳng hạn, cái này là 6V chẳng hạn, cái này là 9V chẳng hạn, thêm cuộn nữa ở đây thì cái này có thể là 12V lần lượt, tiếp tục như thế đấy. Thì với những thằng này nó cũng có công thức tính, ví dụ như là U1 trên U2 thì bằng là 2 trên là 1, là bằng là 1 trên N2 thì phải đấy. Cái này thì mình bây giờ không rõ lắm, nhưng mà đại thể là ví dụ như là cái U1 là sơ cấp, cái U2 là thứ cấp, cái U1 là sơ cấp, U2 là thứ cấp. Và với những cái dòng biến áp mà dân dụng thì là hạ áp, đúng không? Hạ áp là từ ví dụ như từ 220V hạ xuống còn 12
3, 6, 9, 24. Đấy, những cái mức áp mà cứ thấp hơn nhỏ hơn 220 này, đúng không? Nhỏ hơn 220 thì người ta gọi là hạ áp. Vậy này, khi mà hạ áp như này thì cái số vòng dây của cái cuộn sơ cấp sẽ luôn lớn hơn số vòng dây thứ cấp. Từ đấy là mình có thể suy ra là cái điện trở của cái thằng sơ cấp sẽ luôn lớn hơn cái điện trở của thằng thứ cấp. Rồi, cái này là cái quan trọng nhé. Đấy, thì bây giờ là mình muốn biết là cái nào là cái sơ cấp, cái nào là thứ cấp, thì các bạn đây mình sẽ dùng cái đồng hồ đo này, dùng đồng hồ. Rồi bây giờ mình đưa vào thang đo ohm, thang nhân 1 nhá, chập hai đầu quay đo này để chỉnh cái này là về 0, rồi đang là 0. Ví dụ như là bây giờ mình muốn xác định cái biến áp này đi. Đây, thì bây giờ nó đang có như cái biến áp này thì nó đang có là 4 đầu dây, và các bạn nhìn thấy ở trên này nó có hai cái dây này màu trắng này, hai cái dây này màu nâu. Đấy, thì bây giờ là mình sẽ đo thử hai cái dây màu trắng này trước này. Rồi, giá trị là bao nhiêu đây? Xấp xỉ 0, nó khoảng 0 chấm mấy ohm này. Rồi, thế bây giờ mình đo tiếp hai cái dây màu nâu. Đây, các bạn thấy là cái số ohm của nó này, cặp lại này, cái này nó hơi bẩn, nó rơi vào khoảng 80 ohm này, 50 này, khoảng 80 ohm nhé. Vậy là mình có thể kết luận luôn cái này nó có cái số ohm lớn hơn, tức là 80 ohm lớn hơn cái số này, có số ohm là chỉ có gần 1 ohm thôi. Vậy là cái cuộn này sẽ là cuộn sơ cấp, cái cuộn này sẽ cấp 220. Vậy là mình sẽ cấp 220 thử vào đây nhá, xong mình cắm thử xem là có ok hay không. Này, bây giờ mình sẽ cấp 220 ở đây. Rồi, cấp 220 rồi. Đây mình cắm này. Ok, không nổ. Bây giờ mình đo thử cái điện áp đầu ra nhá. Thì các bạn đưa cái này về thang, bởi vì cái này là hạ áp mà. Hạ áp thì đưa về thang 50, mình đo là thang 50, mình thử này. Đây là một giây mình cầm vào cái đầu này nhá, một giây mình để đây, mình đo thử xem là bao nhiêu vôn. Đây, các bạn thấy là nó rơi vào khoảng 9V các bạn. Đây, mình cầm hẳn lên này, cho vào này, cầm chặt này, 8V. Sao cái biến áp này nó cung cấp nguồn thấp nhỉ? Có 8V thôi các bạn. Đây, số vôn thấp quá. Đấy, cái dây này nó hình như nó mỏng này. Đấy, thì đây nó gần được 10V thôi, khoảng 9V. Đấy, thì đối với biến áp thì mình xác định như thế nhá. Rồi, bây giờ đấy là cái biến áp đầu tiên này. Tiếp theo là bây giờ mình thử cái biến áp này đi. Cái biến áp này, cái biến áp này nó có nhiều đầu dây hơn này. Đây là hai đầu dây là cùng màu xanh này. Đấy, hai cái đầu này màu xanh này. Còn cái này nó lại có là màu cam, màu đỏ, màu đen, 3 màu nhé các bạn này, cam, đỏ, đen. Thì bây giờ xác định cái này như nào? Đầu tiên là mình cứ đo để về thang đo ohm này, để về thang đo ohm này, mình chập hai đầu quay đo vào nhau, rồi về 0 rồi, mình đo hai đầu xanh xem như nào. Đầu xanh, hai đầu xanh nhé, cái đây này nó bẩn nên là các bạn phải kẹp thật chặt thì giá trị mới chuẩn được. Đây, thì nó cũng rơi vào chưa đến 1 ohm này. Thế bây giờ mình để một đầu xanh này, mình cố định một đầu xanh này, mình đo với các đầu còn lại này, không lên này, không lên này, vô cùng này, mình đo nốt với màu đỏ cũng bằng vô cùng. Vậy là mình có thể kết luận là hai cái đầu xanh này, hai đầu xanh này là một cuộn, hai đầu xanh là một cuộn nhé. Còn nếu mà ví dụ như là đo với những đầu này mà nó thông ấy, thì là mình chưa kết luận được cái đấy. Rồi, nó không thông thì hai đầu xanh này sẽ là một cuộn này. Thế bây giờ còn ba cái đầu này là bây giờ mình cố định là cái đầu cam đi. Đầu cam này mình sẽ cắm vào một đầu cái đo này, mình đo với đầu đen này. Đấy, đo với đầu đen này nó sẽ có khoảng bao nhiêu đây, 80 ohm. Bây giờ đo với đầu cam này,
đo với đầu cam này nó rơi vào khoảng 40 ohm. Thế thì bây giờ mình đo cái đầu đỏ này với một đầu đen này xem như nào. Đấy, đỏ với đen thì nó rơi vào khoảng 30 này, 38 ohm. Vậy là cái này thì nó sẽ là chạy được cả 110 và 220 này. Bây giờ là cái thằng này với thằng này có số ohm là lớn nhất này, thì nó sẽ là cấp cái điện áp 220 vào đây này. Đấy. Còn cái thằng này nếu mà các bạn muốn chạy 110 ấy, chạy 110 thì mình sẽ dùng cái đầu dây đỏ này, bởi vì nó là cái điện áp ở điểm giữa mà. Thì bây giờ coi như là mình không dùng 110, mình bỏ dây đỏ đi. Bây giờ mình sẽ cấp 220 vào cái thằng hai thằng này nhá, có giá trị ohm lớn nhất này. Xong mình quay hai cái đầu ra đằng này. Rồi, vừa mình xác định hai dây xanh là hai dây sơ cấp. Bây giờ mình sẽ đưa về thang 50 này. Thang 50 này, bây giờ là mình cấp điện này. Đấy, cấp điện rồi. Cấp điện rồi, bây giờ mình đo thử cái điện áp đầu ra này xem nó là bao nhiêu này. Đấy. Đầu ra này nó được khoảng bao nhiêu đây? 10 này, khoảng 16V các bạn, 16V. Điện áp đầu ra của cái này được khoảng 16V. Thế thì cái điện áp ở bên này là xoay chiều, thì cái điện áp đầu ra này nó cũng là xoay chiều, nó y hệt như thế, kể cả về biên độ, về sóng, về tần số. Thì cái đầu ra này nó chỉ khác là cái đầu ra này, cái điện áp ở cái đầu ra này nó biên độ nó nhỏ hơn thôi, còn nó giống hệt cái chỉ số với cả những cái tần số hoặc là cái biên độ dao động, giống hệt cái đầu vào. Thế bây giờ mình sẽ lắp cái này thử với một cái tải với cái đèn này đi, xem là cái đèn này có sáng không nhá. Đây. Không làm sáng được cái đèn này các bạn. Đây, đèn này không sáng này, bởi vì cái điện áp này nó thấp quá. Cái sợi tóc này nó không nung đỏ nhé. Đây, mình cầm mình đo thử cái điện áp ở hai đầu cái đèn này là bao nhiêu volt nhé. Đấy, điện áp này vẫn có này, là khoảng 18V. Thế nhưng mà nó không làm cho cái đèn này sáng được. Thế bây giờ mình đo thử điện trở của cái đèn này xem là bao nhiêu nhé. Đo thử điện trở của cái đèn này. Ôi, lớn phết này các bạn này. Để thang nhân 100 này. Bây giờ mình chỉnh này về không. Đây là 2,5 kilo. Đấy, cái điện trở của đèn là 2,5 kilo. Thứ ba là cái 15V này đi qua con này thì nó sẽ không nhìn thấy rõ là nó sáng. Bây giờ mình muốn biết là nó sáng ấy, thì mình có thể dùng con nét qua con trở thì nó sẽ nhìn thấy ngay. Bây giờ đây mình có một con trở 1K rồi. Đây mình thử dùng một con nét nhé. Đây dùng cái nét hôm trước đi. Đây là điện áp 15V này, xoay chiều này, đưa vào dẫn qua, xem là đây là âm hay dương. Cái này thì không quan trọng âm dương. Bây giờ mình sẽ hạ nhỏ con trở xuống, cho con trở này còn khoảng 1K này. Đấy, 1K cắm ở đây. Với cái đầu này mình, đấy các bạn thấy không, nó sáng này. Đấy. Vậy là như này là có điện áp ở đầu ra là 15V này, qua một con trở, qua một con nét. Bây giờ mình xoay thử đầu chiều ngược, chiều của con nét này lại này, vẫn sáng bình thường nhé, bởi vì cái điện áp là điện áp xoay chiều. Điện áp là điện áp xoay chiều nên là con nét này bạn quay chiều nào nó vẫn sáng. Đấy, đây này, quay chiều này cũng sáng này, quay chiều ngược lại là nó cũng sáng này. Thì cái điện áp của cái đầu ra của cái biến áp này là điện áp xoay chiều nhá, điện áp xoay chiều.
Chứ còn nếu mà nó là điện áp một chiều ấy, ví dụ như là cái nguồn xung ấy mà ra nó là điện áp một chiều rồi ấy, tức là khi mà nắm rồi nó ra điện áp một chiều rồi thì các bạn quay con nét này nó sẽ không sáng nhé, quay ngược nó sẽ không sáng, nhưng mà con này là nó sáng. Đấy. Vậy là có thể chứng minh được cái nguồn ra cái đầu này nó là điện áp xoay chiều, sau của biến áp là điện áp xoay chiều. Đối với cái biến áp này thì cũng tương tự thôi, các bạn cứ đo như thế. Còn một cách nữa ấy, là những cái nào mà các bạn nhìn thấy được thấy dây này thì thông thường là những cái cuộn sơ cấp ấy, là cái lõi dây này nó to này, lõi dây này nó to hơn là cái cuộn thứ cấp. Thì các bạn có thể biết là nhìn vào cái thằng nào mà nó cứ dây nào mà nó hàn với cả cái đây, ví dụ như này, nó hàn với cái lõi to này, mình biết chắc là cái điện áp thấp, điện áp thứ cấp. Thế còn cái thằng cực này, ví dụ như là mình nhìn thấy nó có những cái đầu dây nó nhỏ nhỏ ấy, thì nó sẽ là thằng sơ cấp. Đấy, thì cũng có thể mình sẽ phân biệt dạng như thế. Thế nhưng mà nếu mà mình đo, dùng đồng hồ mình đo thì sẽ vẫn là chuẩn nhất. Thế thì đây là cái điện áp ở đây nó là đang là điện áp xoay chiều. Đây mình rút cái xoay chiều ra cho chắc này. Điện áp xoay chiều đúng không? Thì bây giờ các bạn muốn nó thành điện áp một chiều thì các bạn sẽ phải làm như thế nào? Thì đơn giản nhất ấy, để mà tạo từ cái điện áp này thành điện áp một chiều thì bây giờ mình có một cái cách đơn giản nhất là mình dùng một con diode với cả một con tụ là cũng có thể đã thành điện áp một chiều rồi. Đấy, một con diode và một con tụ nó thành điện áp một chiều. Đây nha, mình sẽ vẽ ra trước nhá. Vẽ ra trước xong bắt đầu mình thử đây. Cái đầu vào biến áp là đây là 220V xoay chiều này, xoay chiều này qua một cái lõi sắt này, xong rồi qua cái cuộn này thì ra đây là 15V xoay chiều, tức là giống hệt với cả cái đầu vào nhưng nó chỉ cái biên độ nó nhỏ đi thôi. Đấy, thì bây giờ chỗ này đơn giản nhất là các bạn dùng một con diode. Rồi diode này nó sẽ nắn ra và đây mình mắc một con tụ điện đúng không, hóa. Sau đấy là cung cấp này ra tải, ví dụ như là tải là một cái gì đấy, đây là tải. Đây là cái đơn giản nhất. Ví dụ như là cái con diode này các bạn có thể dùng một N4007, cái diode nắn rất nhiều. Thì bình thường ấy là cái này là dương này, cái này là âm này, thì con diode này sẽ dẫn điện. Cái đối với diode ấy thì là nó cứ cái điện áp ở bên anode lớn hơn cathode thì con này dẫn lớn hơn 0.3 đến 0.7 là nó dẫn thì cái điện áp dương đây là nó tụ này, một phần là đi qua tải này. Đấy, đi qua tải. Thế còn một cái trường hợp sau ấy là cái thằng này là dương, cái thằng này là âm này, xoay chiều mà nó đổi chiều thì cái thằng này là dương, cái thằng này là âm này, thì cái dương này nó đi qua tải thì cái điện áp ở đây lớn, nhưng cái điện áp ở đây nhỏ thì cái con diode này nó không dẫn thì không dẫn thì lúc đấy là nó sẽ có một cái điện áp dương ở đây, âm ở đây. Đấy, dương thì nó lại đây nó làm tiếp cho tụ, còn cái âm cái dương ở đây này. Sau đấy là nếu mà cái tải này nó tiêu thụ rồi thì là nó sẽ có một cái dòng đi cái tụ này nó sẽ xả ra một cái dòng để bù vào cái phần mất này. Thế thì cơ bản là các bạn dùng một con diode này các bạn có thể nắm được ra thành điện áp một chiều nhé. Cái này là thành DC luôn rồi. DC thì đây là dương, đây là âm này. Đấy. Bây giờ mình ví dụ cái này là đơn giản nhất này. Mình ví dụ nhé. Thì để mà ví dụ này thì mình sẽ phải nhổ một con diode này ra. Hoặc là hôm trước có một con diode sung này mình xem còn con diode sung nữa nó bị chết một cầu thì lấy con đây thử cũng được. Đây nhá, thì hôm trước mình có một con diode sung này. Cái con diode sung này bản chất nó là con này nó nắn ở cái đầu ra của cái nguồn 12V ấy, thì nó sẽ gồm có hai con diode nha, nó mắc này. Đấy. Thì xong đấy là đây nó một đầu ra này. Đấy. Thế bình thường này nếu mà các bạn mắc song song vào nhau như này thì ví dụ như là cái trường hợp mà cái điện áp ở đây là cái AC đây nhé, thì đưa vào chân này cái con diode này, cái đây hai con này chập vào nhau, đây là cathode này, cathode chung này, còn bên đây là anode
anode. Nhưng mà đây là A1, đây là anode 2 đấy. A1 là của con 1 và A2 là con diode 2. Thì hai con này nắn chung với nhau đưa ra cathode. Cathode thì đây chính là sau đây chính là cực dương. Thế tuy nhiên là cái cặp bên này nó đã chết rồi. Tại sao nó chết? Bởi vì như này nhá, bây giờ mình để về thang đo nhân 1 này, mình chập mà cái đầu cái đen này chính là anode này, cathode này. Đấy, các bạn thấy là nó chỉ 1 ohm này. Bây giờ mình đảo ngược cái đầu cái đo này. Đấy, nó cũng vẫn là gần 2 ohm này. Vậy là cái con này nó thông từ bên này sang bên này rồi, nó thông nhau à. Bình thường ấy là nếu mà đấy, bây giờ mình đo cái cặp bên này nó vẫn sống nhé, thì nó sẽ như này, đo từ cathode sang anode nhé, cathode sang anode này thì là điện trở nó lớn này. Bây giờ nhân 1 không thấy lên này, bây giờ mình để về thang nhân 100 này cũng vẫn chưa lên này. Đấy các bạn thấy không, đo về 1K này, 1K này nó mới hơi nhích lên tí, nó tận 500 kΩ này. Thế bây giờ đo từ bên anode sang cathode thì con này nó sẽ dẫn này. Đấy, vậy là cái cặp này vẫn sống này, cặp này vẫn sống. Thì bây giờ mình bẻ cái chân này đi, coi như là không quan tâm đến cái chân này nữa. Còn đối với cái này nó có một cái mát ở đây, thì bây giờ là mình sẽ đo thử xem là ba chân này chân nào nó lưng này nhá. Con chính là con anode này. Sau ba con cùng thông với cái giữa này là nhỉ, đây đây chỉ cái con cathode nó thông với giữa thôi nhé, hai chiều đều lên này, hai chiều đều lên này. Đấy, thì cái giữa này chính là cái cathode này, cái sắt ở đằng sau của cái này này. Đây, cái sắt đằng sau này chính là cathode này. Mình đo đảo ngược quay đo nó đều lên về không này. Đấy, bây giờ mình đo mấy cái thằng này nhá, chiều này lên này, chiều này không lên này. Đấy, cái là chuẩn rồi. Thì bây giờ mình sẽ dùng cái này để mình, cái này là biến áp xung nhé. Cái này là diode xung thì dùng vào trong cái nguồn xoay chiều nó ok. Tần số thấp thì ok, không vấn đề gì nhé. Nhưng mà bạn lấy cái diode mà dùng ở tần số thấp này, ví dụ như 1L407 này mà dùng sang cái thay cho cái con nguồn xung này thì là không được, chết ngay, nó sẽ không chịu đựng được. Đấy, có từ cao mà thay lên thấp thì ok, nhưng mà từ thấp mà thay lên cao là sẽ chết. Thì đấy là cái nguyên tắc của cái thằng đấy. Thì bây giờ là con này không có chân, thì bây giờ mình phải hàn hai chân vào để mình cắm lên trên cái panel nhé. Để mình hàn trước hai cái chân này. Đấy, thì ở nhà nếu các bạn có linh kiện ấy, thì các bạn cũng làm như mình này, mình chả phải mua linh kiện mới đâu, mình muốn thử thì mình hoàn toàn có thể thử lại cái này. Hôm nay để cái quạt nó kêu ác quá. Cho nó bé đi, nó đỡ ù. Đây là mình hàn này, đây là cathode này. Tìm mấy cái dây đồng ấy, mình hàn thoải mái sử dụng. Cắt nửa chân đây để con trở này vẫn sử dụng được. Đây là mình hàn nốt này. Do cái thao tác làm của mình nó nhiều khi nó chậm nên là cái thời lượng của video nó cứ tăng lên. Nếu mà các bạn xem mà thấy lâu quá thì có thể mình cho vào cái phần tua ấy. Các bạn tua nhanh nó lên một tí. Rồi. Thì đây là mình được một con diode nhá. Cái diode này thì nó sẽ lắn này. Anode ở đây này, cathode ở đây này. Đấy, thì bây giờ mình sẽ cho anode ở ngoài này, cathode ở đây này. Rồi, từ cái nguồn biến áp này mình sẽ nối với một cái dây này, đúng không? Nối một cái dây này này. Sau đây sẽ cắm vào anode của con diode này. Đây, cắm từ cái nguồn biến áp này nhé. Lấy hai dây này, có thể lấy dây nào bất kỳ, dây trên này, dây dưới được. Xong cắm nối qua con diode này, anode là bên này, cathode là ở giữa. Sau từ cathode ấy mình sẽ nối với một cái tụ, vừa mình thấy có một cái tụ
tụ lọc đâu nhỉ, tụ lọc có 2 chân. Ở đây mình lại hàn chân vào cái chân con này rồi, cái tụ này hình như hỏng rồi. Tụ này muốn biết hỏng hay không thì mình cũng đo được nhé. Đây là các bạn đo này, mình để đồng hồ về thang nhân 1 này, khoảng 1K đi, 1 kg này, chập 2 đầu cái đo vào này, đây là đo 2 đầu với nhau này, nó lên nó phải về thì mới ok nhé. Đấy, điện trở nó vẫn về vô cùng này, và con tụ này chưa chết đâu nhé. Nãy nó nổ thì không biết là nổ cái gì đây. Đây. Chiều này là về vô cùng luôn các bạn này, vẫn lên này, xong là về này, quay ngược cái đo này, bây giờ chập hết này nhá, chập hết để nó xả hết điện áp này, vẫn lên và về này, về vô cùng không. Rồi con tụ là vẫn ok này, bây giờ mình xả hết cái điện áp này đi này, mình quay ngược cái đo này. Rồi con tụ này vẫn ok các bạn, chưa chết. Đấy thì bây giờ con tụ đây là cái đầu ra này mình lắp với dương của tụ. Rồi lần này phải dương âm cho nó chuẩn, không nó lại bốc khói mệt lắm. Hàn này chân cho con này nhé. Rồi dương của tụ mình lắp vào cái thằng này đúng không, bẻ này ra sau tí dương này, chiều âm của tụ đây, âm của tụ này nối với mát luôn, âm của tụ nối với mát thì chính là cái dây này. Rồi nối với mát, bây giờ nối hẳn xuống dưới đây, mình sẽ thêm cái ít dây nữa cắm cho nó thoải mái. Đây này, cái này mát của tụ này, mát của tụ cắm vào cái mát này. Rồi sau đấy rồi thì thằng dương này sẽ qua con diode, dương con diode là phía trên nhé, âm ở phía dưới này. Đấy, cắm vào đây và qua một con trở này nối xuống mát, chờ 1K nhé, 1K này. Thì đây cái tải này chính sẽ thành dạng như này, tải này nó sẽ là qua một con nét này, con nét này như này nối với một con trở về mát đây, về mát đây, bỏ cái tải đi này, con trở này là 1K này, con đây là con nét này. Đấy, về mát thì bây giờ là cái này nó đã thành điện áp này, điện áp một chiều nhé, điện áp này một chiều. Vậy là nếu mà như thế này nó là điện áp một chiều thì bạn quay cái con nét này nó sẽ không sáng rồi nhé. Thì bây giờ mình thử xem có đúng không nhé. Rồi đầu tiên là mình sẽ kiểm tra cấp nguồn đấy, cấp nguồn. Rồi nét sáng rồi nhá, nét sáng rồi, nhưng mà cái điện áp ở đây là điện áp một chiều rồi. Bây giờ mình quay nét này, quay trên nét này, đấy, nét không sáng đúng không, bởi vì cái điện áp ở đầu ra này bây giờ nó là điện áp một chiều rồi chứ nó không phải là xoay chiều nữa. Đây, mình quay như này thì con nét sáng này, quay ngược lại này con nét tắt. Đấy, bây giờ mình đo thử cái điện áp ở hai đầu con nét xem là bao nhiêu vôn một chiều nhé, để về thang 50 này, dương âm này. Đây nó đo mới hẳn âm nguồn luôn, thì nó rơi vào khoảng 21V các bạn. Còn đo trên hai đầu con nét này, đo trên hai đầu con nét nó cũng là 21V, bởi vì là lúc này con nét này nó chịu một cái điện áp ngược. Đấy, nó chịu một cái điện áp ngược nên là con nét này nó không sáng được. Đấy, thì về cơ bản là nếu mà chỉ nắn đơn thuần thì các bạn có thể dùng chỉ mỗi con diode này thì các bạn có thể nắn được. Thì cái điện áp ở bên này nó dạng xoay chiều dạng như này đúng không, xoay chiều hình sin dạng như này, cứ lên xuống thì từ đây là một chu kỳ này, từ đây một chu kỳ nữa này. Thì khi mà mình nắn ra thì cái điện áp ở cái đầu ra chỗ cái điểm A này, cái điểm A nó sẽ dạng như này. Con này lên thì con diode này dẫn này,
dẫn này, con này âm thì con này khóa này. Thế xong rồi con này dương thì con này lại dẫn này. Đấy, điện áp nó dạng nhấp nhô dạng như này. Xong con này lại không có này. Đấy. Thì đây chính là cái điện áp đầu ra này. Thì cái con tụ này lúc này nó sẽ tác dụng là khi mà cái con này tắt này, nó không dẫn này, thì con tụ nó sẽ phóng điện. Nó phóng điện là từ dương đây này qua tải này, qua tải xong lại qua về âm. Đấy thì nó sẽ phóng điện, nó giảm như này. Đấy. Thì cái điện áp ở đầu ra ấy, nó gần như là nó cũng sẽ bằng phẳng chứ nó không nhấp nhô dạng như này. Thì lúc này cái điện áp ở đầu ra nó sẽ dạng như này này. Vì đây là không này thì nó sẽ nằm như này, nó gần nó tất nhiên nó sẽ vẫn có cái gợn một ít nhưng mà nó gần như là phẳng. Và ví dụ không ở đây thì trên đây là biên độ là 20 chẳng hạn, 20V ở đây. Thì cái này là nó nằm ở phía trên chứ nó không dao động là từ trên xong lại xuống dưới xong lại như này, không phải dao động như này, hoặc là không phải dao động theo dạng hình sin này nữa. Đấy thì người ta gọi đây là điện áp một chiều, đúng không? Thế thì bây giờ mình sẽ thử cho các bạn thấy là mình đang để con nét này sáng này, con nét này sáng đúng không? Bây giờ mình đảo hai cái đầu dây cấp này, tức là đây nhá, cái xoay chiều đang ở chỗ này này, thì cái đầu dây này đang đi vào con diode này. Thế bây giờ mình đảo ngược lại là cái đầu dưới này lên trên và cái đầu trên này xuống dưới xem là có ảnh hưởng gì không nhé. Về cơ bản là nó sẽ không ảnh hưởng này. Cái đầu trên này, đầu dưới này lên trên này. Đấy, đầu trên này xuống dưới này. Đấy. Nét nó vẫn sáng. Vậy là cái đầu vào của AC này các bạn đổi là nó không ảnh hưởng gì đến phần trong. Và cái nữa này các bạn vừa nhìn thấy không? Khi mình rút cái này ra là không cấp nguồn AC nữa này. Con nét nó vẫn sáng nhưng mà sau một thời gian nó mới tắt, bởi vì con tụ này nó đang khi mà cái nó không còn cái điện áp ở cái đầu vào này thì con tụ này nó sẽ phóng điện qua cái phần tải này để nó vẫn nuôi. Thế bây giờ ví dụ như mình cứ chập này, chập này, đấy các bạn thấy không? Là cái con tụ ấy, con tụ nó sẽ tính năng là nó nạp xả liên tục để nó nuôi con nét, nó không bị tắt hẳn. Đấy. Đấy. Bây giờ mình bỏ hẳn ra này thì con này nó vẫn lưu được một thời gian nữa, cấp một phát này, cấp nguồn một cái bỏ ra này. Đấy, nó không mất ngay nhé. Nếu mà con tụ là càng lớn thì cái lượng điện nó lưu càng nhiều và con này nó sẽ càng sáng càng lâu. Đấy thì đấy là về cái nguồn từ cái nguồn biến áp chuyển sang các bạn có thể nọc qua một con diode này cũng vẫn ok. Còn nếu không ấy, thì thông thường người ta sẽ dùng cầu diode thì nó sẽ có ưu điểm hơn một cái gì, tức là ví dụ này. Thôi bây giờ mình sẽ rút này ra. Cái cầu diode ấy thì là nó sẽ dạng nó sẽ dùng 4 con diode, hoặc là cũng có thể đóng thành cái cầu sẵn luôn. Ví dụ như là ở đây mình không có cái nào đóng cầu sẵn. Đây ví dụ như là cái cầu diode này có thể là sẽ dùng 4 con diode như này, 4 con diode này để nắm điện áp ra thành một chiều, mà cũng có thể nó sẽ dùng cái cầu diode. Đây ví dụ như là cái cầu diode ở trên cái thằng này đi, trên thằng này các bạn có thể nhìn đây là cái cầu diode này. Cầu diode này, cái này là 4 con nó đóng sẵn thành một khối luôn. Ví dụ điện áp AC vào hai chân này và dương bên này, âm bên này, nó ra hai cái dương âm luôn. Và cái này là cái dạng linh kiện dán. Đấy, thì đây cũng là cầu diode luôn này. Thì bây giờ bản chất cầu diode nó sẽ gồm có hai con diode. Đầu tiên là hai con diode chạm đầu vào nhau, chạm cái anode vào nhau này, đấu đầu vào nhau như này. Thì cái đầu ra này sẽ là dương này, đầu ra này bao giờ là dương này. Cứ hai con anode đây, cathode đây, anode đây, cathode đây đấu đầu vào nhau thì ra dương. Thế còn cái đầu này thì là hai con đấu đít vào nhau thì ra âm. Đấy, hai con đấu đít vào nhau này thì cái này là ra âm. Thế còn hai cái chân này thì chính là hai chân AC vào, AC volt. Đấy, AC volt vào hai chân này. Ví dụ như các bạn cấp là 220V vào đây thì cái đầu ra này nó cũng sẽ có là, ví dụ đây các bạn lắp một cái tụ nhé,
cái tụ hóa này, cái mát này chính là cái mát này nhá, hai mát chung. Thì cái đầu ra này nó sẽ là bằng 220 căn 2. Đấy, nó xấp xỉ nó khoảng là bằng 310V ở trên cái điện áp ở trên cái điểm này, trên cái điểm A này. Đấy. Thế còn nếu như các bạn không cấp là AC volt là 220 nữa mà các bạn cấp cái đầu này, cái đầu này nó là 10, nãy mình đo nó là 16V chẳng hạn, 16V thì cái đầu ra này nó sẽ rơi vào 16, khoảng 16 căn 2. Đấy, nó xấp xỉ bằng khoảng 20V gì đấy, 20 hoặc hơn 20V. Thế tại sao cái này nó có ưu điểm gì? Cái này nó ưu điểm đấy là nó cái điện áp đầu vào này, cái điện áp đầu vào này nhé, nó sẽ dạng như là hình sin như này. Đấy, hình sin như này. Từ đây một chu kỳ này, từ đây một chu kỳ, đây một chu kỳ, đây là nó có, mình đang vẽ là 3 chu kỳ nhé. Đấy, 3 chu kỳ. Thì cái điện áp đầu ra ở cái điểm mà chưa tụ nhé, mình tính là điểm này là ví dụ như điểm này là điểm A phẩy này, thì tại cái thằng A phẩy nó sẽ là như này. Cái chu kỳ mà con này dương lên như này thì con diode này, ví dụ như cái chu kỳ đây là dương này, đây là âm này, thì con diode này nó sẽ dẫn này. Đấy, con diode này dẫn, con diode này dẫn này. Thế và cái này là âm thì con diode này cũng sẽ dẫn. Con này dẫn nhá, dẫn này nạp vào qua tụ này. Cái tụ thì cái thằng này là dương này, cái thằng này sẽ là âm này. Âm này thì tương ứng với âm này, vậy là cái chân này với chân này đang nối với nhau này. Đấy, thì sau đấy là con này sẽ dẫn và đi vào âm, bởi vì là cái áp này dương lên thì cái áp này cũng sẽ dương lên thì nó sẽ lớn hơn thằng âm này. Vậy là ví dụ con D1 và con D1 này, D3 này, D2 và D4. Đấy, thì cái con có một cái dòng D1 nhé, cái chu kỳ này thì nó sẽ có con D1 và con D3 dẫn. Thì điện áp nó sẽ dạng như này. Rồi, thế xong là đến cái sau là cái thằng này là âm, cái thằng này là dương này, cái thằng này là âm, thằng này dương. Thằng này dương thì con D2 sẽ dẫn này, D2 sẽ dẫn này qua phần tụ này, qua tụ này. Điện áp ở đây dương lên này, lớn hơn ở đây thì vậy con này lại dẫn này. Vậy là con D2 và D4, D2 và D4 dẫn. Đấy, cái thằng này D2 và D4 dẫn này. Thế xong là sang cái chu kỳ này thì cũng lại tiếp tục lặp lại như thế. Vậy là cái điện áp đầu ra nó sẽ dạng như này này. Đấy. Cái tần số ở đây là 50Hz, đúng không? Tần số này là 50Hz. Tần số là 50Hz thì cái tần số ở cái đây nó sẽ là 100Hz. Tại sao? Bởi vì tần số là cái chu kỳ lặp lại, đúng không? Từ đây là một chu kỳ này. Thế nhưng mà con này từ đây đến đây là xong rồi bắt đầu cái điểm này nó lặp lại tiếp này. Đấy, nó là lặp lại tiếp. Vậy là cái 50Hz ở trên là 50Hz thì cái dưới nó thành 100Hz. Thế còn đối với cái loại mà chỉ có một con diode như lúc trước ấy, ví dụ như các bạn là cho cái thằng này vào này, đây là cái thằng AC nhé, AC vào qua một con diode này, xong rồi qua một con tụ như này, đúng không? Cái thằng bên dưới là mát này, đây là AC volt này. Đấy, thì tại cái điện áp AC nó dạng hình sin như này, đúng không? Đấy, dạng hình sin như này thì tại cái điểm này, ví dụ điểm A đi, cái điểm A nó sẽ dạng như là cái thằng chu kỳ này dẫn này. Đấy, chu kỳ này dẫn thì con diode này sẽ dẫn này, bởi vì là cái này dương, cái này âm mà, thì con này dương sẽ dẫn từ đây sang đây. Đấy, thì con diode này sẽ dẫn này. Thế nhưng mà cái chu kỳ ngược lại, cái thằng này âm, cái thằng này dương. Đấy, thì con này dương lên đưa qua con tụ này thì đưa dương về đây, nó lớn hơn thằng âm này. Vậy là con này khóa, vậy là chỗ này nó sẽ bằng không này, không có này. Thế sau đấy là con này lại dương thì bắt đầu chu kỳ lặp lại này, dương này, âm lại mất này, lại bằng không này. Con này dương thì lại dẫn này, cái này lại bằng không này.
đúng không? Con này dương lại dẫn này, xong lại bằng không này. Vậy là bây giờ các bạn có thể thấy là cái thằng này ấy, thì chu kỳ nó bắt đầu nó lại từ đây này xuống đây là vẫn chưa lặp lại nhé, ra đây này, xong ra đây bắt đầu nó mới lặp lại này. Đấy, thì từ đây là một chu kỳ này, từ đây đến đây lại một chu kỳ nữa, ở đây chu kỳ nữa. Vậy là cái chu kỳ của cái này bằng với chu kỳ của cái này, vậy là cái tần số cái F ở trên bằng 50Hz chẳng hạn, thì cái F ở dưới cũng bằng 50Hz. Đấy, cái tần số ở trên với ở dưới là bằng nhau. Và cái điện áp ấy, thì cái thằng điện áp dạng trên này thì bởi vì nó cả chu kỳ âm và dương thì nó đều lật được cái điện áp, cái chu kỳ âm nó lật cái này lên, cho nên là cái biên độ của cái thằng này nó sẽ lớn hơn. Cho nên là các bạn nếu mà dùng cái loại này ấy, các bạn chỉ cần một cái tụ lọc nhỏ thôi, tụ lọc nhỏ thôi là nó đã bù được hết cái phần điện áp này, cái phần điện áp này nó sẽ bù được hết ở tụ rồi. Cho nên là với cái thằng này lọc ra ấy, thì cái điện áp nó gần như là phẳng này, nó thẳng như này. Đây là không nhá, 0V này. Đấy, thì đây là 12V chẳng hạn, 12V thì đây là nó gần như thẳng như này. Thế nhưng mà cái thằng này ấy, nếu mà cái tụ lọc mà nhỏ ấy, tức là tụ lọc mà bằng cái tụ ở phần trên này, thì cái điện áp nó ra nó sẽ dạng như này. Đây là 0V này. Thì cái chu kỳ nào mà nó dẫn ấy thì nó gần như nó phẳng này. Nên chu kỳ nào mà nó không dẫn ấy thì nó lại chéo này tí, xong bắt đầu lại đi lên, xong nó lại như này. Đó, nó dạng như này. Chứ nó không được là một đường thẳng. Vậy là cái điện áp này nó vẫn sẽ có cái sự nhấp nhô một ít. Thế thôi, bây giờ cũng là muộn rồi, mình định nói qua lốt về cái phần nguồn sung, nhưng mà nguồn sung thì chắc là lại phải tách thành một buổi khác thôi. Đây cũng là một cái nguồn sung này các bạn này. Cái nguồn sung thì thực ra là nó cũng đơn giản thôi, nó không quá phức tạp đâu. Cái mình nói qua luôn đi nhá. Video này thì cũng hơi dài rồi, 42 phút rồi. Rồi, thì với nguồn sung đấy thì bao giờ nó cũng có như cái thằng này ấy, thì nó lại là đây, ở đây nó đang có một cái con này, nó chính là cái con diode đấy này, diode cầu này. Thì cái điện áp 220 ấy, đưa thẳng vào đây, xong qua cái phần này, lọc nhiễu này, qua con diode cầu này, nắn ra cái điện áp ở chỗ này. Điện áp ở chỗ này nó là 310V một chiều luôn rồi nhá. Điện áp chỗ này một chiều này. Bây giờ mình chỉ cần nhìn cái tụ này là tụ 10mm 400V thôi, tức là tụ 400V thì cái điện áp ở hai cái đầu cái tụ này nó đã là 310 rồi. Thế thì từ đấy là nó sẽ đưa vào qua cái cuộn dây của cái biến áp này, và sau đấy là nó đưa về một cái đầu chân của con IC này, đầu chân của con IC này. Cái con IC này thì lúc này nó sẽ có một cái điện trở này, nó sẽ là mồi cho con IC này, điện trở mồi, nó gọi là điện trở mồi, nó mồi cho con IC này bắt đầu hoạt động thì nó đóng một cái chân, ví dụ như là ở trong cái con IC này nó có một con MOSFET chẳng hạn. Đấy, cái con MOSFET đấy, cái cuộn dây đây. Thì trong này nó có một con MOSFET, lâu không vẽ MOSFET để bắt đầu quên đấy các bạn. Thì chỉ biết là đây là chân G này, đây là chân D và đây chân S. Thì cái thằng S này nó sẽ là được nối với một con trở chẳng hạn xuống đất. Đấy, xuống đất. Thì cái tín hiệu mà trận ở cái chân G này là do cái con IC này nó điều khiển nhá. Nó điều khiển, nó cứ đóng mở theo tần số ấy. Thì cái con này, cái cuộn này nó dao động. Đấy, nó cứ dao động theo tần số như thế, và nó sẽ cảm ứng sang những cái cuộn dây ở phía bên này để qua con diode sung này nắn ra thành điện áp một chiều. Thế thì cái điện áp một chiều đấy sau đấy nó lại được đưa về ở trong cái phần này ấy, nó lại cũng có một cái cuộn nữa. Khi cái con này bắt đầu hoạt động này, khi cuộn dây này đầu tiên này hoạt động này, nó sẽ là một cái dây này nó sẽ nối trực tiếp với mát này, một chân này nó nối một mát, và một cái chân này thì nó sẽ đưa qua một con diode nắn này. Con diode nắn này, đây con diode này nắn cái điện áp này ra là thành một chiều này, qua một cái tụ nhỏ này lọc nối xuống mát, lọc nguồn nhá, lọc nguồn và đưa về để nó nuôi con IC này hoạt động, tức là đưa cái nguồn này về nuôi con IC. Ban đầu cái con điện trở mồi này nó sẽ là mồi cho con IC này, nó tạo dao động cho cái con MOSFET này.
Thế sau đấy là cái cuộn này nó có rồi thì bắt đầu là nó nắn qua cái thằng diode này và đưa cái điện áp này về cho cái thằng cái con IC này hoạt động. Thế thì khi mà cái đầu ra này, cái đầu ra điện áp đầu ra này được nắn nọc các thứ rồi, nắn nọc rồi thì bắt đầu là nó lấy trích một phần cái điện áp đầu ra này, nó đưa về con so quang này, con so quang này. Thì con so quang này bản chất là nó sẽ là dạng như này. Nó có một con so quang nó có nhiều loại nhé, nhưng mà cái loại này thông thường nó sẽ là dùng con này. Đây là một con led này, con led đấy. Bên này nó sẽ dùng một con chan đi to, có thể là con chan thuận hoặc chan ngược, nhưng mà mình vẽ đây là nó là con chan đây, con chan này, xong là hai cái này đóng gói vào với nhau. Khi nào cái con nét này nó sáng ấy, thì cái con này nó dẫn, còn khi nào con nét này tắt thì cái này nó không dẫn. Và cái điện áp này nó được đưa về con IC này để nó so sánh cái điện áp đầu ra. Ví dụ như khi mà cái con này dẫn mạnh quá ấy, đây là cuộn dây đầu ra nhé, nó qua một con nét này, qua cái tụ lọc này đấy. Khi cái điện áp đầu ra mà tăng cao lên ấy thì cái con nét này nó sẽ sáng lên, sáng này con này dẫn xuống thì làm cho cái áp ở cái đầu này thấp, nó báo về con IC này là áp thấp. Áp thấp thì bây giờ là mày phải điều chỉnh để làm thế nào để cho cái áp đầu ra này nó phải giảm đi, đúng không? Hoặc là nếu mà nó lấy ở, ví dụ như lấy ở cái cực đầu con sao quang này, lấy ở cái cực E thì là áp nó cao này, lấy cực C thì áp thấp này. Thì tùy theo cái điện áp nó lấy ở E hoặc ở C để nó đưa về con IC kia, và nó sẽ điều khiển cái điện áp đầu ra, làm nào để cho nó ổn định cái điện áp đầu ra. Thì đấy là đối với cái nguyên lý của nguồn xung đấy. Thì các bạn cứ bám theo cái nguyên lý đấy thì mình có thể là sửa nguồn xung này cũng dễ thôi, không khó đâu nhé. Sửa nguồn xung cũng dễ đâu, không khó. Đây là cái biến áp xung này. Đây là con mình nhìn trên đây có thấy chỉ số là 10 mi 400V, thì đây là con tụ lọc nguồn chính này. Cái con mà có 4 chân dạng như này đấy thì nó là con so quang. Con so quang thì đây nó dạng như này, thì đây là chân 1, chân 2 này, chân 3, chân 4 đấy. Thế thì đầu ra này nhé, đầu ra này các bạn thấy là nó có dùng hai con diode này, thì hai con diode này nó sẽ nắn ra hai mức điện áp khác nhau, nó sẽ dùng cấp cho qua hai con tụ lọc nguồn này. Con này là 16V và 470 mi đấy, thì con này nó sẽ đưa ra hai mức điện áp. Cái này mình chưa nhìn được cái giá trị của nó là bao nhiêu, nhưng mà cái áp ra này nó sẽ như con này nó chỉ cấp sẽ là khoảng 12V thôi, hoặc là 5 hoặc 8V thôi. Bởi vì cái điện áp chịu đựng này có 16V thì bao giờ đấy là ví dụ như là người ta tính toán là 16V chẳng hạn, thì để mà an toàn đấy thì cái giá trị mà để sử dụng ấy thì nó sẽ là chỉ khoảng 12V thôi. Bởi vì là bao giờ cái tối đa cái mắc ấy, thì nó sẽ bằng 1.5. Để an toàn, hệ số an toàn là mà thông thường nó sẽ tính là khoảng 1.5 của cái U sử dụng. Vậy là cái U max là 16 ở trên tụ, 16V thì bằng chia cho 1.5, chia cho 1.5 thì bằng U sử dụng, ví dụ thế. Thì đấy là để an toàn như thế. Thôi 48 phút rồi. Thôi quyết định hôm nay nghỉ ở đây. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn nhé. Các bạn thấy hay thì nhấn một like ủng hộ mình, hoặc là nếu mà có cái ý kiến gì trái chiều thì các bạn cũng bình luận nhé, để anh em mình cùng thảo luận. Rồi chúc các bạn ngủ ngon.